Chào tất cả quý vị và các bạn đã trở lại với kênh Món Ngon Tại Nhà. Và hôm nay mình xin phép được chia sẻ một món chay ngon dễ làm tại nhà. Món này có tên là sườn non chay chiên cánh hồng. Một món ăn rất là hấp dẫn quý vị. Với cái hương vị là rất là giòn nha. Sườn của mình chiên rất là giòn, không bị thấm dầu. Và đặc biệt là có hương vị hơi cay cay nhẹ nè, rất là nồng nàn. Đó, quý vị ăn với cơm trắng hay là ăn với bún rau gì đó cũng rất là thơm ngon hấp dẫn. Thì để thực hiện được cái món sườn non chay chiên cánh hồng như thế nào thì mời tất cả quý vị và các bạn cùng vào bếp để thực hiện cùng mình nhé, với những cái nguyên liệu rất là cơ bản mà các bạn có thể dễ dàng kiếm. Rồi, bây giờ mình sẽ xin được phép giới thiệu cái phần nguyên liệu. Nguyên liệu chúng ta cần có đó là sườn non chay. Sườn non chay thì các bạn có thể dễ dàng mua ở những cái tiệm đồ chay quý vị, ở chợ đều có bán. Mình sử dụng ở đây là 7 miếng sườn non chay. Ở đây mình đã ngâm này các bạn, ngâm được khoảng 30 phút rồi. Tiếp theo về cái phần gia vị thì quý vị có thể sử dụng hành lá, ớt, tỏi và khoảng một gốc tư nha quý vị, gốc từ của cà rốt. Nếu bà con nào ăn thuần chay thì chúng ta thay thế bằng hành bao rô nha bà con. Thì tiếp tục về cái phần gia vị nữa là mình ở đây mình sử dụng đường, hạt nêm chay, cũng như là nước mắm chay và dầu ăn. Chúng ta dùng để chúng ta chiên nha bà con. Đó, rồi bây giờ đã đầy đủ những cái phần nguyên liệu rồi, chúng ta sẽ bắt tay vào thực hiện thôi nha bà con. Sườn non chay này thì mình mua về, mình ngâm khoảng 30 phút thì nó sẽ mềm. Và con lưu ý là để nước ngập đầy nha, đầy cái miếng sườn non chay mình cho nó mềm ở các góc luôn. Sau khi mà mềm thì chúng ta sẽ cắt ra. Nếu miếng bự thì chúng ta cắt làm 3, còn miếng nhỏ thì như dày á thì mình sẽ cắt làm 2 thôi nghe bà con. Đó, miếng sườn non mình ngâm bây giờ nó mềm nè, đặc biệt là ở chỗ mấy cái gốc á, bà con bóp nó phải mềm luôn thì mình chiên mình ăn á, nó mới ngon nha bà con. Đó. Sau khi mà chúng ta ngâm rồi, chúng ta phải rửa qua lại với khoảng 3-4 nước và chúng ta vắt thiệt là khô nè. Các bạn xem nè, mình vắt rất là khô. Khi mình chiên á, nó sẽ không bị văng nha. Đó, sau khi mà nó khô như vậy nè, chúng ta sẽ lấy ra, chúng ta xẻ. Đó, cái một đầu. Nè quý bà con coi mình xẻ nè. Đó, mình xẻ một đầu. Đó. Tại vì cái đầu này nè, như cái đầu này nó có những cái sẵn một cái, rồi thì mình khỏi xẻ nha bà con. Chúng ta dùng cái mũi dao chúng ta xẻ vô mỗi cái đầu nó xẻ nhẹ vậy nè, chúng ta đảo lại giống như là một bánh mì đó bà con. Thì cứ như vậy thì bà con sẽ lần lượt chúng ta xẻ hết. Nếu cái nào nó phồng lên mà nó tạo ra rồi thôi thì chúng ta khỏi xẻ. Nó sẽ ra một chút nữa chúng ta chiên lên, nó phồng lên rất là đẹp và rất là ngon nha bà con. Đó, cái miếng này nó có sẵn rồi nè. Đó, chúng ta nhẹ tay thôi, sử dụng cái dao nào không bén lắm cũng được. Nó phải cẩn thận trong cái khâu này nha bà con. Đó, này mình sẽ rồi nè, xong, vậy là xong. Tiếp theo về cái phần hành lá thì chúng ta cũng băm ra thôi. Quý vị bà con mình băm nhỏ ra. Bà con nào ăn thuần chay thì mình thay thế bằng hành bao rô nha bà con. Hành bao rô cũng rất là thơm, người ta còn gọi là tỏi tây á bà con. Mình thì ăn chay thôi chứ không có thuần, nên mình có thể ăn hành lá, nên mình sử dụng hành lá thường đó bà con ăn thuần chay thì không có sử dụng được hành cũng như là tỏi thì thay thế bằng hành bao rô. Đó, còn phần tỏi mình thì mình cũng đập dập ra luôn, đập dập nhìn nè, một lát chúng ta phi nó rất là thơm. Đó, sau khi đập dập hơi hơi là được với bà con. Đó, thì chúng ta sẽ băm ra, băm nhuyễn hết cái phần tỏi của mình ra luôn. Tỏi thì mình xài khoảng 4-5 tép tỏi, 4-5 tép tỏi. Tại vì tỏi này nó có chống oxy hóa. Nó nói chung mình ăn nhiều cũng rất là tốt. Cái phần cà rốt thì mình sử dụng 1/4 của cà rốt thôi. Mình cũng cắt nhỏ ra, cắt theo cái kiểu hạt lựu á bà con. Nó thứ nhất là mình làm cho cái màu sắc nó thêm phong phú, thứ hai là trong cà rốt nó cũng rất là tốt cho sức khỏe. Rồi tiếp tục là cái phần ớt, để tạo cái vị nồng cho cái cánh hồng của mình, mình phải sử dụng ớt.
Ớt thì mình sử dụng 3 trái, mình cũng băm nhỏ ra luôn. Trước tiên mình xắt ra rồi mình băm. Bà con nào băm càng nhuyễn thì càng tốt bà con. Nó nhuyễn thiệt nhuyễn thì nó sẽ bám vô cái cánh ngon hơn. Tiếp tục chúng ta sẽ bắt cái chảo dầu lên để cho nó nóng, rồi chúng ta cho dầu vào. Dầu vừa hơi hơi được là chúng ta đã bỏ vô được rồi bà con, không cần sôi lắm. Nó vừa nóng lên đủ là chúng ta đã bỏ vào được rồi. Đó thì lần lượt chúng ta sẽ bỏ vào, chúng ta chiên theo một dọc gì nè, rồi chúng ta đảo á, chúng ta kiểm soát cái miếng sườn non chai của mình á, nó sẽ dễ dàng hơn. Thì mình sẽ khi mà mình đảo những cái miếng á, mình cũng đảo lần lượt như vậy luôn. Đó, rồi mình sẽ không có sợ nó bị khét các bà con. Đó, mình cứ đảo vòng vòng á, mình bỏ vô miếng nào trước thì mình đảo trước, miếng nào sau thì mình đảo sau. Đó, như vậy nó sẽ chín đều và chúng ta dễ kiểm soát, nó sẽ không có bị khét. Bà con coi nè, nó cái miếng của mình bây giờ đó, khi mà nó chín này nè, nó vàng lên giờ rất là đẹp. Và đặc biệt nè, bà con coi nè, cái nãy mình đã mổ ra mình tạo một cái đường nhỏ ở trên cái đầu nó bà con. Giờ nó đã nở ra như một cái cánh hoa nè bà con nè, dòm nè. Đó, khi mà mình trang trí lên dòm nó rất là đẹp là cái thứ nhất. Cái thứ hai là lúc này á, mình chiên trong dầu nhiều gì nè, cái miếng sườn non của mình á, nó cũng giòn hơn khi mà chúng ta không mổ cái bụng của nó ra. Đó, trong cái phần mà cái miếng sườn non mình nè, đó mình tạo một cái rãnh nhỏ này đó, lúc mình chiên á, dầu nó ngập vô và mình chiên nó rất là giòn nha bà con. Đó, cái đó là một cái chi tiết nhỏ nhưng mà nó làm nên cái món ăn mình rất là ngon và hấp dẫn, và nó giòn cũng khá là lâu á bà con. Rồi bây giờ đã xong cái phần chiên rồi thì chúng ta cho cái phần dầu bớt ra, mình chừa lại một xíu thôi bà con. Đó, mình chừa lại chút xíu. Giờ mình sử dụng cái phần hành lá của mình nè, hành lá của mình nè bà con. Mình vô mình phi. Đó, rồi cà rốt luôn. Cái này làm như mình làm cái phần mỡ hành á, cái phần sốt đó, nhưng mà mình có thêm cà chua vô cho nó, thứ nhất là nó tăng cái màu sắc, rồi nó tăng lên thêm cái độ dinh dưỡng cho cái món ăn của mình nữa. Đó, trong cà rốt nó chứa rất là nhiều cái chất dinh dưỡng. Thì bà con để lên xào khoảng 1 phút là được rồi. Thấy cái phần hành của mình á, nó hơi vàng vàng. Cà rốt thì nó vừa chín tới thôi, đừng có cho nó chín quá cũng không có ngon đâu bà con. Nó còn hơi sống, nó còn giòn giòn á, thì chúng ta sẽ ăn nó ngon hơn. Nó như vậy là mình thấy được rồi nè bà con, đừng có để cho nó chín quá sẽ không có ngon. Rồi sau khi mà chúng ta xong cái phần mỡ hành đó thì chúng ta tiếp tục cho một xíu tỏi vào. Đó, cho tỏi vào thì chúng ta sẽ phi lên, cho một xíu tỏi chừa lên một ít nha, phi lên nó thơm. Thì chúng ta sẽ nêm cái phần nước mắm vào, nước mắm chai nha bà con, 1 muỗng nước mắm chai, kèm theo đó là nước nha bà con. Ở đây thì mình sử dụng 1 muỗng nước mắm chai và 2 muỗng canh nha bà con. Tiếp tục thì chúng ta sẽ khuấy lên và chúng ta đợi cho nó sôi lên nha bà con. Đó, chúng ta sẽ khuấy đều lên. Đó, chúng ta đợi cho nó sôi lên. Sau khi mà thấy nó sôi bụng lên là chúng ta sẽ cho đường vào, chúng ta cho 1 muỗng đường vào. Đó, chúng ta cũng khuấy lên cho cái hỗn hợp mình nó hơi sền sệt đó. Đường nó vào lúc mà sôi đó, nó sẽ mau tạo cái độ sền sệt đó bà con. Đó, tiếp theo thì để cân bằng cái hương vị này thì chúng ta cho khoảng nửa muỗng hạt nêm vào, hạt nêm chai từ nấm đó bà con. Rồi như vậy là được rồi đó bà con. Đó, chúng ta đun một chút xíu với cái lửa nhỏ nha. Rồi chúng ta tiếp tục cho hết cái phần tỏi còn lại vào, rồi ớt luôn chúng ta cho vào. Đó, rồi chúng ta sẽ đảo đều lên. Vừa cho vào chúng ta đảo đều khoảng 30 giây là được rồi con. Rồi chúng ta sẽ cho luôn cái phần sườn non chai chúng ta vừa chiên rất là giòn á, giòn khấu luôn, cho vào. Lúc này chúng ta đảo đều. Bà con lưu ý lúc này là chúng ta để lửa nhỏ thôi nha bà con, lửa nhỏ thôi để tránh mà để lửa lớn quá thì nó sẽ dễ bị khét. Lúc này chúng ta phải nhanh tay nữa, chúng ta đảo đều cho cái phần nước sốt
nước mắm á, nước mắm với đường á, nó sẽ ngấm đều vô cái phần sườn non chiên của chúng ta, nó sẽ ngon hơn nè bà con thấy nè, rất là ngon nha. Nó cái phần nước sốt mình gồm có đường, nước mắm rồi tỏi, ớt nữa, thì những cái nguyên liệu này nó sẽ tạo nên cái vị hơi mặn mặn, ngọt ngọt và cay nồng của cái món sườn non chay chiên giòn hình cánh hồng nha. Đó. Sau khi xong rồi chúng ta sẽ gấp ra, tùy các bạn thôi, các bạn có thể để nó đứng, hoặc chúng ta sắp theo những cái hình như một cái cánh hoa hồng á, thì cái món này các bạn có thể sắp lên rồi chúng ta trang trí rất là đẹp. Đó, sẽ có thể dùng cho các món chay, dùng để đại tiệc các bà con. Thì mình với một cái công thức rất đơn giản và một cái cách trang trí không có cầu kỳ lắm mà tạo nên một cái món ăn rất là ngon, một cái món chay ngon, đơn giản, dễ làm. Cảm ơn bà con đã luôn ủng hộ kênh của mình. Xin thân ái chào tạm biệt, nhớ like, share và chia sẻ cho nhiều người xem hơn.